Ơi em có hiểu chăng rằng anh giấu giếm nhập nhằng quỹ đen. Thực ra cũng phục vụ em khi thì sinh nhật, khi quen tặng quà. Không thì anh lấy đâu ra lương đưa em hết, thế mà vẫn soi. Anh không phải kẻ hẹp hòi, nếu tiền không có người ta coi thường. Thỉnh thoảng dừng nghỉ giữa đường, làm trái bia cỏ cho cường sức trai. Anh em nhậu chút lai dai, nếu tiền không có thì ai nể mình. Hôm qua anh rất bất bình việc em theo dõi rình mò quý đen. Tịch thu em bảo anh hèn, dám không trung thức khá khen ông chồng. Là em có thấy nhục không, yên mình làm được chứ đâu trong trời.